Đủ slot rồi. Gấu đâu rồi nhở? Tôi đây bạn. Làm team đi. Anh em đang bắn mà. Đã bắn đâu? Vừa nghe báo chào 2 chào 3 gì đấy. Lồn con ông gọi sang đâu rồi. Làm gì Xong đóng rồi tiền con đồ không cắn thì anh em tôi thả vào cái team này. 28. 28 gì không? 28 không 28. Thôi, vào ngồi chờ đi. 28 chút. 28 lại. Thiếu một à? Cái mèo à đúng rồi. Chưa ăn cơm không? Chưa ăn cơm không? Hello Phong nhá. Phong đâu rồi? Sáng. Vào đây bắn. Hôm nay không thấy bắn cùng. À hôm nay đi làm nhở? Hôm nay thứ hai đi làm. Chờ cái team nó hơi lâu ấy. Để đi kiếm nhá. May mà mình có thời gian đấy. Chưa tắm á. Mấy ngày rồi chưa tắm. Tắm nằm đéo rồi cho nhạt thịt đi. Vãi, cái anh tanker này sao toàn đồ Hà Nội gì này nó nhiều đấy. 3-4 cái rìu. Tôi làm cả năm không nghỉ ngày nào bạn ạ. Nghỉ mỗi một Tết giống tôi đấy. Được rìu mà. Toàn rìu lên. 4 cái diều, 2 cái cây lục. Mấy cây mà 4. Thiên bộ mà. Nhiều vậy. Không bù cho mình thì 3 cây M4. Thừa slot à? Có mà đâu có thừa. Còn thiếu một ông nữa. Thiếu ông anh thôi. Đang ở ngoài hả? Để kích cái thằng S7 ra. Vãi đi. Cái Lan không biết nhau à? Có, nó biết mà nó đần lắm, nó không biết. Thế kích thôi chứ còn gì nữa. Để xem. Nó đần vãi lên anh Nguyễn ạ. Đi vào được Discord rồi, vào được Discord. Vào được phòng Discord rồi mà không biết chúng đồ. Kích đi. Nhanh gọn. Kiki à? Kiki. Kêu tải Ucha. Mẹ nó kêu tải Ucha để vào cho nó mà. Nó vào tải Ucha xong máy nó cứ đứng đơ ra xong mà vào. Chỉ cần địt mẹ mày ấn xuống thôi là xong thôi mà địt mẹ nó ngu đến mức độ nó thoát cả phòng địt mẹ. Nó ngu mà nó đang, thầy có hiểu là nó đang ở ngoài phòng chờ nè, nó thấy anh em mình rồi, thấy tất cả anh em đang ở trong phòng mà nó còn không biết bấm vào phòng. Nhục quá. Đần. Áo đen. Ê, nó là đần. Mua ghét gì ngu quay địt. 3 mét rưỡi, 3 mét rưỡi. Lại còn đặt tên bếp quạt cái đầu Nghe nói bắt cáu với thằng lồn này. Mẹ mày căn cái bản đầu là 2,5 mét cơ. tấm chiếu mới. Phòng này 88 này. Chục năm thì chứ mấy cái gì nữa, mới quay lại game thôi chứ. Lại game này bị dễ lừa địt mẹ. Ngu vãi đi. Kêu 3,5 triệu mấy lồn. một đống anh em trên nhóm thì muốn mua nick khoảng nhiêu tiền thì để anh em người ta kiếm cho. Thế là bị lừa nhiều không anh? Không bị lừa nhưng mà mua cái nick này nó giá hơi cao. Việt Nam ơi quê hương ta ơi. Bên này 2,5 mét là cùng à. Thế thì được rồi anh ạ. Đỡ bị lừa. Nó bên kia từ từ tao kích. Mẹ kênh 2 ngon thế, kênh 2 mẹ. Phun bọn chuối. Đây có team của em ơi. Đâu, slot đi.
Hà Nội xong mà nó ngu thế chứ. Thì ra đây cho kilo cái Cái ạc này của tao còn ngon gấp vạn lần cái ạc nó. Thì đó, người ta kêu muốn mua ạc thì kêu anh em anh người ta tìm cho Ở bên kia ngon. cứng ấy, không đùa đâu. cái clan God Family này bắn hay lắm. Cái gì đây? Trang 4 mắt à? Trang người sách chơi ơi. Ở trong trang kêu Vin 8 mà đúng không? thằng Thanh Kaka là phải thằng Thanh này thằng người kia hay bắn cái game mình cũng nhở? Nó đồ đơn hay thôi. Ed đi anh ơi, Ed đi, Ed đi, Ed đi. Ed đi kìa. Thôi thua rồi, mẹ nhìn team mình là biết thua rồi. Bên đó toàn người khói anh em. Sẽ Tuyền nhá. Chúng ta về bên này có S4 S5 đấy. Anh Nguyễn ơi. Quỷ ơi, cái Tuấn thì xong rồi Enzo, hai anh em mẹ bắn thì thôi. Em bắn dở lắm. Kiểu kìa F8 vào đi. Ôi, Anh Nguyễn. đi băng người Vào kìa. đi thôi để cho người khác vào. Nguyễn đây. Thế ao ra cộng lại đi chứ không sao bắn được. Ao ra. Ao đi, thằng kia nó treo à. Mẹ nó thoát luôn ra lập tức bị tẻ. Đâu chơi đâu chơi gì. Chuyển C4 được xét nào chưa Huy á? Chưa. Đi làm không bắn được 88 bạn làm mỗi cấu hình yếu. Quang là anh Thế bắn nghịch thôi. Hải chơi. Cũng được mà nó nhét Nó đi đánh. Cậu có luôn đi. Tại slot anh kìa. Ảo thật đấy. Anh mình đi đâu đấy? Rồi đi đại cái trồi. Bọn em vào xong cái phải ra đấy. Sao phải ra? Chứ thiếu người sao bán? Trận 4-1 kìa. Bắn. Huy chuẩn bị tiền đem cưới nữa nhé. Gần đi gần hai. Bỏ. Nó móc chào rồi à? Lên đến nhà gì? Cứ ra anh ơi. Rồi, HL lên này. HL 40 lên này. Min nước 3 luôn á. Kê hiểu ơi, kê đấy. Kê rồi. Ôi trời, B vào. Từ 50. Tới đâu rồi? Giảm ra 2 cô giảm ra 2 Nhà B bạn ơi. Từ 50 bạn ơi. Chết từ 50 chết. Trời Nhà B còn 1. Ai à? Giao trừ 15. À không. Chưa C4 rồi. Chạy luôn. Vào rồi đấy. giờ. Đấy thì đéo còn góc nữa mà bắn nữa rồi. Đéo nhảy lên. Nhảy tí lồn nữa được. Chân lồn là được. Nhiều lúc tình huống bất ngờ vãi lồn ra. Ra 2 nhá. Cô B. Đấy. Ra ăn bom ở đây rồi. B2 vào. Flash lại. Đi bé mồm. Khói nè. Kia có bớt. Trước một từ này. Giữ B nhá. Lựu đạn, né đi. Có 3 thôi. Hay là một này. B vào 2. Vào thân rồi. Về đó Huy. Đá một. Em ra qua 1. Mu nè. Sai B. Thằng kia nó chạy đâu nhỉ? Gỡ thằng này ở nhà mít nón. Gỡ đi. Gọi đi. Cứ 90 check lại đi.
Một máu rồi. Về Cơ bê này. Rồi. Ờ, Bắn rùa luôn vào đầu. Khói nè. Gần 2, biết gần 2. Có dấu hành lang này. Đấu chó. Hành lang còn đấy thôi. Lao lên. Ui, rào lên rồi. Hành lang còn một. Lựu đạn, né đi. Rào lên một rồi. Rào lên hai, còn một luôn, còn hai thằng luôn rồi. Thôi đi tệ. Cứng tay quá, lạnh quá. Đâu rồi? Min gần. Ơi anh nghe. Ui, chết luôn kìa. hai rồi. Nó một bom chết luôn. Nó còn bom chết tươi. Ôi mồ mẹ rồi. Khói nè. Đây nè. Cột. Nhà B vào. Vỡ mồm. Lựu đạn, né đi. Về bên này. Quá bình thường. Hành lang vào. Nghe này rào đông quá liền. Mít gần. Mu nè. Ơi. Phải luôn. Đồng thế. Mẹ ai để F2 đấy đùa. Đây cộng ai. Về đi. Qua đây. Đưa B có nhá. Khói nè. Kìa, biết gần kìa. Mít móc. Bóc mít rồi. Có chỉ vào B, nhà B. Lựu đạn, né đi. Hành lang 2 một mồm. Thằng cá neon mồm. Ui trời ơi. Gom. Hành lang 4. Ủa, nó lấy A rồi. Từ 4 mít xa này. Anh ơi. Ui, còn lúc xa nữa. Khói nè. Gì à? Đi. Bê vào. Rào một. Vỡ mồm. B3. Trời, nó biết rồi kìa. Không biết chết rồi. Thôi. Đấy luôn. Sau kìa anh. Ui giời. Rào luôn đấy. Đồng đen. Bắn thế này chết. A4 đấy. Thôi bỏ mít xa đi. Từ từ rồi chạy qua. Vào 5 thằng. Khói nè. Còn mít nhá. Móc mít đấy. Mỏi quá. À, nó đục Lên kìa. nào, thằng qua lên đấy. Mình hở quá. Một thằng một xe rồi. Ném bom này là chết.
khói mù mịt á, ném dày ui luôn. Trời. Đây nè. Hành lang 1, thằng Văn Nghĩa 968. Lisa chết, Văn Nghĩa chết thành A lên này. Đông qua kìa. Dốc qua. Thằng lúc ba thôi. Sai. Chị Rồi, tắm lắm rồi. xe. một. À, giặt nhanh thế. Tắm lắm rồi. Ok, thế nào? Khói nè. K1. Lựu đạn, lấy đi. Bắn K đi. Tanh bắn K đi. Khói nè. Mù Để nè. ra dốc A làm cái gì? Rào. Lỗ. Đi bắt chạy À, đéo anh phục A đi, phải cứ đi đâu. Tao bắt cho. Tanh lên K bắn như. Ok, thế nào? Khói nè. Khói nè. Nó vô rồi anh, nó vô rồi, nó vô hai luôn á. Đây là B2. Có biết rồi, không sai rồi. Em rồi. Bay vào rồi. Để lên một. Vai lìn. Ngồi chơi như mình 3 thằng. Lủng vãi. Ủa đi tôi là nó Đồng với Linh. Đứng nhìn thế chịu rồi. bắn ra không thả được luôn. Mid ép. Mid em nữa. Quá bình thường. Em láo. Khói nè. Không ai lên hành lang thì được. Lựu đạn nè, né đi. Đưa lên ra mid. Chờ hành lang cái gì? Có B một máu. Khói vậy sao bắt? Mù nè. Ra đấy là chết luôn đấy. Đưa gì mid là lấy 3. Giao một. Ép lên không anh? Có lên. Không nhà này, giao ép nhà này. Alia. Alia là Lỗ A với rào. Dốc A. 9 giờ vãi hồn. Qua có không? Ra sai rồi. Một dốc A. Một thằng một xe rồi. Giết thằng đấy. Hay một máu K lần cuối. Máu luôn. Chạy rồi. Snip ấy, nó bắn cọp. Mẹ ngồi lỗ á rồi. Còn thật. cái hộp cái Ok, thế thôi. Khói nè. Khói nè. Lựu đạn nè. Cờ mít. Đi con mẹ lúc khói. Lựu đạn nè, né đi. K kìa. Mù nè. Lựu đạn nè, né đi. K còn. Chết. Treo một này. Khói nè. Lên được ai không? Aneon thành Đi tìm mông đi. 3.
lang. Cuốn lên. Mi nước. Chỉ 82, Đã đặt chỉ bom ở khu 82. A. Mid Đâu? nước, chỉ 82. Min nước. Thằng cái chỉ tao này. Còn nước mít. Mít xa. Vào ca nhá, ca lên. Thôi, ông không phải ra đâu, người chết rồi, các bạn chết. Xịt nhá, nhìn nhá, nó snap phanh chết luôn này. Nó tuổi lồn. Ừ. Anh đố nó ai đâu bắn chết được anh. Ái già. Ây da. Cửa. Yểm trợ tôi. Ok, cứu nào. Đặt bom kìa. Cái này nó hay lắm. Ném nhầm vào Lựu đạn nè, né đi. Flash bomb. Lựu đạn nè, né đi. Mù nè. Fire in the hole. Khói nè. Mồm rồi, mồm, hành lang mồm. Ui. Hành lang hai. Mù nè. Kéo lên. Ui, nó lên. Đi có vẻ là chém đi kìa. Khói nè. Mồm Dốc lên qua mồm. dốc qua ha. Lên mồm. Ui rồi ơi, mồm ơi. Móc giúp B này. Móc giúp B đấy. Mồm. Chết rồi. Chết. Còn một mồm nữa. Nhà mình, mít xa nhà mình. Ai ra. Quá bình thường. Người ta này nó lúp khói kinh quá kìa. Lúc luôn. Địch mà nó tạo ra trong khói thôi, sợ vãi. Ok, cứu nào. Khói nè. Mù nè. Cái địch mẹ nó ở đằng trên. Flash bomb. Smoking grenade. Fire in the hole. Vương gà. Lựu đạn nè, né đi. Bắn khói vậy chịu. Bắn buông vào kìa, buông dốc qua. Nice. Thùng ba. Khói nè. Thùng một. Ui giời. Thùng một. Chỉ thùng một thôi. Người ta kìa. Thắng rồi. Rất lít kia nào. Mù nè. Khói nè. Ok, cứu nào. Khói nè. Smoking khói nè. Fire in the hole. Hành lang. Smoking grenade. Lựu đạn nè, né đi. Lựu đạn nè, né đi. Ơ, Một khói ghê. Ra một. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Ra hai đấy. Dốc là buông Tiếp vào đi. dốc qua một. Cái lỗ nó bắn nó chữa khói vãi lìn ra. Vào nhá. Hai dốc qua hai. Quá bình thường. Một đi. Mù nè. Hành lang. Fire in the hole. Đã đặt bom ở khu A. Lựu đạn nè, né đi. Thắng rồi. Rất lít kia nào. Khói nè. Lựu đạn nè, né đi. Tiến lên nào. Smoking grenade. Khói nè. Fire in the hole. Fire in the hole. Lựu đạn nè, né đi. Mẹ, một cú nước một nè. Fire in the hole. Flash bomb. Đập đấy chung quanh. Khói nè. Flash bomb. Khói lên trên đéo ném, bị ném ở dưới cái lỗ mẹ. À, Đâu đây thì đi. thế nào, cái mồm nó không mặt này nó cái gì. thôi thua. Xía. Nó chữa khói nó bắn vào thì kêu tao Mẹ, các bố bắn xong cãi là mầm. Mẹ, sợ thật. Còn lát bị cái lồn. Ăn dao rồi. Sau.
Ít con Lý danh Mỹ nhá. Chịu rồi. Chơi nhá. Bắn khói ghê quá. Đây, 23, tìm team nhẹ hơn mà bắn. Nghỉ á? Thiếu đi tắm. Bật nước đó đâu mà tắm. Bật nước ra. 23 team nhẹ hơn chút này. Lạnh thêm, cuống tay khó bắn ghê. Em kéo cửa buồng vào rồi. Mình mải chơi. Ở đây lạnh quá nhỉ. Ở trên này lạnh. Chèn vào 23 này. Cứng tay không bắn được luôn ấy. Nó cứ bị đơ tay. Cái 10 độ ấy, bắn gì. 10 độ à? Trên này bọn anh lạnh lắm. Đủ mà thế thôi chứ sao bắn tay bút luôn mà đánh gì được. Cái quạt sưởi đấy. Không 23. Mai còn có 5-6 độ ấy. Chắc học sinh nghỉ học. Bán là nó hôm nay nó hơi mưa thì nó không nhiệt độ tí. Gấu làm mẹ rôm đi gấu. Tết mà được lạnh như này mới. Ở phòng 23 này, team nó đủ rồi này. Đầy rồi mà. Lót đâu. Ai bảo bằng tên đi, slot bằng tên đi. Phun rồi à? Nó chưa slot ra, định mệnh. Cậy vù vãi lồn. Địt mẹ. Thôi vậy chèn vào. Triệu Long này. Cái thằng cây bên kia nó không kích nhở. Cây như cái thằng áo ấy, địt mẹ. Tạo mẹ phòng đi gấu. Tạo mẹ phòng mà bắn địt mẹ. Thằng này nó bị ngáo rồi, nó bị ngáo đá rồi. Thôi. Ông Ly thì đang còn lợi 6 mấy triệu nhá. Thì nếu mà ông ấy được thì trừ ông ấy bán thì bảo cháu thì cháu trừ lợi nhá. Phòng 28 này Phương. 28 hay phòng bao nhiêu? Phòng 28. Có hết 28 đi. Quay 8 anh em ơi. Quay 8 đứng hơn. 28. Sút luôn thằng S2 kia ra đi. Tuyến này nhá, già rồi, từ từ anh Còn thiếu người à? lập cẩm rồi phải chờ đi. Thế xem nào. Alo. Thế là tổng là lấy được 1 triệu rồi đúng không? He can report the news. You should hear the way to Howard. There's nobody that works with you there that likes him. Or every single person has a problem with him. Steve, Captain Jenks is on the phone. He's saying that no one likes you. That What? you have And some that- kind of vendetta And that you against really have a him. personal vendetta. That He's got a
That you spin the stories in a certain way to, to discredit him. Even Okay, the so- prosecutor asked Jenks what you have against him. Okay, so the Exactly. first question, nobody likes me. Right. Well, I mean, if that Nobody were true, can and stand you. what, do you want me to answer or not? Go ahead. If that were true, who cares? I mean, That's I'm a not- reporter. you're not I'm here not. to I'm be not here liked? to be loved. That's not You're my like job. a contestant on The Bachelor. A lot of the girls always say, I'm not here to be loved by the other girls. I'm here for The Bachelor. Right. Right. You're here to report the news. And when it comes to reporting about what Captain Jenks has admitted to, listen, we're not the enemy. Captain Jenks is his own enemy. No, look, why would you do a news report where you say that I'm going to go into court and scream out obscenity? Because we have a voice message from you indicating that. No, that's not what I said, Steve. That's We not have the what tape. I said. Yeah, you know what I said? I said that I'm going to, if I see you at any court proceeding, I'm going to come up to you and scream it in your face. I didn't say that I was going to do it in the courtroom. That was what you said. And I you see. did that. See, that's what I'm saying. You did that. Now, what happens if I walk into the court and the judge is a listener of the show and takes a preconceived notion of the way that I'm going to act in court? Jenks, you because wanted us to make it report come on up? this. You told me yesterday. Why aren't you doing a story about this? We Steve, are now. Steve, let me ask you this. What is your problem with me? There is no problem. You are news. You don't have a problem with me? You are news. I'm just asking you. Plain what and is your- simple. Do you have a personal vendetta? No, in fact, as I indicated to you earlier, I was a great admirer of Captain Jenks. Right. Yeah. On the record. Are you still a great admirer of his work? His work he used to do. I used to do. But now he needs to do another kind of work, which is get a job and pay back the victims. See, you don't know, Steve. You don't know. Really? Why would you sit there and tell? You don't know whether I have a Have job you or paid not. back? Have you paid back the victims? Let me just put it this way. That's a no. The prosecutor agrees with me, and I agree with him that we are moving forward. We are going Oh, in the moving right forward, direction. baloney. Pay back the victims. The victims are in the process of being Oh, paid back. please. Prove Why are it. you saying, oh, please? How do you Listen, we've heard the same nonsense over But and over maybe he again. is trying. He may, if there is a probation agreement, may have a period of time to pay back these It does people. sound but like you are a little bit. In other words, you're no, taking. because listen, this story began. And Right. remember, we were There on already the air has about. been 20 Can I people that finish have been this? paid back. There We already has were been- on the air about a year and a half ago, Right. When we first broke this story, and Captain Jenks came on the air live with you and said, "Langford's a liar. Nobody likes him. The story's not true." It turned out to be true. Come on, Okay. in Right, spades. right. I agree with that, okay? But since that date, and it was actually 5 days from now, last year, I've moved forward. I've done the best to make things better for myself. You're not moving and everybody forward. else. You're And let me- lashing back at a reporter who's covering your story. No, You're that's not moving true, forward. Steve. You That's need not to move true. forward. That's not true, Steve. You're taking Well, little prove swabs it. at me, trying to drive Act shit like between an me and other adult. Grow up. Steve, see, this is what I'm saying. You have a problem. You look at yourself as being better than Well, look, I mean, I'm everybody trying to get work done in the newsroom, and the phone is ringing 24 times a day from you. I mean, Too get bad it you're my together, mistake buddy. now. You're not You have supposed to a be problem. calling people crazy. Captain, he does make a good Come point. on. If you're moving forward, get off the Jenks thing, and get off the Steve Langford thing, and just move forward with your life, and then you won't be news. But I'm saying if Steve has a problem with me, then I want to know what it is, and we'll settle it. If he does have a problem with me, then he and I should get into the boxing ring, put gloves on, and handle it. Another like that. dodge. He's a little girl, Howard. It's You won't do it irrelevant. that You way. need to. Isn't it fair to say though you always admired Captain Jenks' work, but now that it's about you, you don't admire it? That's not true. I was a huge admirer of what he did Right. in terms of proving. He proved a very good point, which was generally our news media Doesn't don't check- check their facts. Right. And I thought Right, that was you a didn't real check your service. facts, Steve. You report Our so stories much are shit about me rock that's not solid. true. You said so much shit about me that's not true. It's not even funny. Rock solid. You In put fact, your we were anger- very restrained in our stories. You put your anger spin on things, okay? And that's what it is. You know, the truth First hurts. Of all, you don't know if I have a job or not, yet you're going to go out there Pay and back the people- victims. If 19 people have already been paid back, Steve. Thanks Really? to already Prove help. it. What are you talking about? Prove it. I you're don't saying- tend to take your word for this stuff. you're And we saying know that- why. You don't You know believe what? that he paid back 19? Listen, You know he what? doesn't have a I'll track record of being credible. You know what, Steve? I'll get you a fax sent No. to you today. If that he says sends that you a 19 fax. people were paid. Listen, I'll take it from the prosecutor. If the Okay. prosecutor tells me that all the victims, No, No, not paid all back. 19. He said 19.
19 so far have been paid back. 19. I want to see the proof of that, and I want to see all the victims paid back. Thanks to Artie Lang's help as well. Right. All So right. 19 people have been paid back. I am moving Proof. forward, Steve. You're not moving forward. That's the problem. And if you have a personal problem with me, then you and I should handle this your like men, victims not have a this little very girl who has a personal little problem outlet. with you. Steve, the bottom line is that you are the parasitic mongoloid child Fair enough. of Chris Hansen. You are a sick, demented person who takes your anger out on other people just like anybody else. You are not better. You are news, and when at some point All when you right, no Captain. longer are news, we won't be Steve, covering. I don't know how this gets resolved, but I would like Captain Jenks to send you this so-called fax. Absolutely. And pay back the victims. You know what, Howard? I'm going to send the facts to Gary because I don't trust sending it to Steve. Steve thinks his own spin on things. All right, and once Captain. Gary sees it, then he'll know to show to you that we are in the process of moving forward. Steve Langford, on the other hand, I'm the only guy in his life. He's reporting and taking spins on Oh, it. we don't cover anything else? No, yeah, you cover what Pittsburgh Pete's last name is, Steve. You're a real man, you know that? All right, you know Jenks. you know what, Howard? Lisa G. and Choi are both way better reporters than Steve. Anybody I say would that. expect And I you to dare feel say, that Howard, way. And I dare say, Howard, you know what? Steve is a glorified member of the Whack Pack, and I dare say that anybody sitting in the Howard Stern office right now who's got a problem with Steve, come into the studio right now. Let's see how The many studio people come isn't up. big enough for that. Let's see how many people come Will up. you stop talking about Steve's mother? Steve Langford wants to report a news story on me. Fine, report the news story on me. Don't take your little stupid spin, Steve, and don't say something that you don't know nothing about. Oh, we got the facts. you in don't spades. Have no facts. You don't have And the any facts aren't pretty. Steve, you don't have the facts. You're not pretty either, Steve. It just goes from Come on, bottom lip to Captain. neck. No Get to shit. work. Pay back the victims. Steve, Move on. Steve, I'm going to send the facts over, and then you're going to have to And report who that I sent compiled this fax? how many people we paid back. Yeah, and who's the fax from? Who wrote Well, it? Steve, I would like you to see it. Right. And if in fact Absolutely. Captain We- Jenks has we'll paid fact back, check it. and I would like you to report that. Hey, Howard, And I want to know about the other victims. Okay. and if you have a problem, okay. You're not answering the question. No, I am answering the question. I will send you the people that we have already Boxing paid match. You want and a list of the nobody people that likes we are you. paying You back. know, come on. All Okay, right, now, guys, Steve, I've got to Steve, move along. Hold Ron. on, Howard. Yeah. Steve, if you have a problem with me, then you got to Oh. handle this with me in the boxing Dude. ring, okay? If you gotta- don't have a problem, that's fine. All right? Dude, but you're Howard, dodging. Would you do me a favor, Howard? Yes. Play my Bob Hope call. All right, but not today. I've got to move on. Hey, Howard. I'm running out of time. Yes, Gary. Can I ask you just a question? Who do you think would win in a fight between Steve and Jenks? I think Steve, Jenks is sort of chunky and short. I think Steve would kick his ass. Yeah, but that's sort of. I mean, But what he's does that have stuck- to do with this? Yeah, exactly. He keeps wanting How does to that fight. how does that settle in What does it? that do I'm just for the curious victims? who you think? Who do I think would win? Yeah. Jenks is a scrappy kind of guy. He's gained some weight. He does seem to be powerful, but Steve has got the reach and he's taller. Well, let's find out. Well, I don't know if Tell the judge about it. I mean, We'll put gloves on and we'll do this. Tell the prosecutor, We'll put you know. gloves on and put it on the show. oh man. Ralph, what do you want to say? Hey now, as an objective listener here, and I know Jenks has done a lot of good stuff. Jenks, you did rip people off, and I just think by lashing out at Steve, you're just getting yourself down that hole further and further. You should just be a man and maybe talk to him and say, hey, could you ease off a little bit while I'm getting things straight or something. But lashing out at Steve, and Steve's doing his job. I don't think he reported anything that's not true. Yeah, but Ralph, do you think that he took his own little personal spin and digs at me through his news reports? Well, I do think that's the way Steve reports. I do think Steve has a point of view in the sense that he feels that people have been victimized and that they should be paid back, and that's his angle. And that's what's happening. But I mean, the thing is the little digs and the little personal jabs at The digs. I mean, look, dude, you're calling people and harassing them and saying vile things. I mean, what are you talking about? Point of view and about digs. I mean, Because you're dude, a news reporter. You're you supposed gotta to do an wake objective up. Point of view. You're supposed to have an objective. Move on. And Jenks, Clean up your life. Jenks, your whole thing is calling at people and fucking with them and harassing them, and now you're mad at Steve for harassing you? Yeah, but you know what? The thing is, ridiculous. just the way we were talking about the last news report that Steve did on me yesterday. I never said I was going to go in court and scream out obscenities. I said if I see you We have there, the tape. I'm going to go up to you and scream them to you. Howard, get the tape. That's going into court and screaming out obscenities. Just because you're not. No, it's not. And yesterday I asked your permission to play those tapes on the air, and you said Absolutely. no. No, you said no.
Absolutely, you have. You're changing Howard your mind has, again. Not you. Howard has my permission to listen. play those tapes. We You have do them, not. and they are news. Howard has permission to play them. Okay, All right. take a step back and relax, and stop it. Calm down. All right. Well, listen. And listen to an all-new Geek Time this week with Wolfman director